Tập 2. Chương 3. Hiểu rõ vẻ đẹp và hiểm nguy. Xin hãy cứ tự nhiên dùng bữa, thưa điện hạ. Khôn Rose, tôi đã nói rồi mà, không cần phải quá khách sáo như vậy. Nhưng người là công chúa, nếu dùng giọng điệu bình thường, chẳng phải sẽ rất thiếu cung kính sao? Tôi cho phép điều đó. Ở đây, tôi coi cô như một người bạn. Catherine nói với Rose bằng giọng điệu thân thiện, không hề tỏ ra cao ngạo dù nàng mang thân phận hoàng gia. Sự thật thì nàng đúng là công chúa, nhưng bởi vì gia đình Ueyo đối xử với nàng chân thành như Ueyo từng như vậy đối với nàng, thì nàng lại chẳng muốn dùng thân phận hoàng tộc để tạo áp lực hay khiến họ cảm thấy không thoải mái. Đây không phải là mơ đó chứ, chị Dean, em thực sự đã trở thành bạn của công chúa điện hạ sao? Đúng vậy, Rose, đây không phải mơ. Khôn Blue, hãy ăn nhiều một chút nhé. Vâng, tôi vẫn đang ăn đây mà. Dù chỉ là những món ăn gia đình đơn giản, không sang trọng như yến tiệc hoàng gia hay khách sạn 5 sao, nhưng đây là cách chúng tôi chào đón Khôn Blue. Ueyo lên tiếng. Được cùng một công chúa cao quý dùng bữa tại trang trại của mình là một trải nghiệm đặc biệt đối với gia đình cô. Trước đây, khi Catherine còn ở căn cứ bí mật, nàng luôn dùng bữa một mình. Ueyo từng thắc mắc về điều này, và Catherine đã giải thích rằng nàng vốn đã quen với việc dùng bữa một mình từ lâu rồi. Ở Hoàng cung Madeline, nếu không dùng bữa cùng phụ hoàng, nàng vẫn sẽ thường xuyên dùng bữa một mình. Vậy cho nên, bữa cơm này không chỉ là một trải nghiệm mới mẻ đầy ấm áp đối với Catherine, mà còn trở thành một ký ức đáng trân trọng trên mảnh đất xa lạ này. Khôn Lom, Rose đã sắp xếp phòng của Khôn Lom ngay cạnh phòng của Khôn Blue rồi nha. Rose nói. Cảm ơn Khôn Rose, vì đã chu đáo như vậy. Nhưng Lom và Khôn Blue có thể sẽ chỉ ở lại Sengzai vài ngày thôi. Vậy hai em đã có kế hoạch gì cho bước tiếp theo chưa? Kasama hỏi. Vẫn chưa chị ạ, em nghĩ bọn em sẽ bàn bạc thêm trong vài ngày tới. Ueyo thẳng thắn trả lời. Nếu vậy thì, Khôn Blue hay là ở lại lâu hơn một chút đi. Không khí ở Sengzai rất trong lành, phong cảnh cũng tuyệt đẹp. Tôi chắc chắn người sẽ yêu thích nơi này đó. Tipperfa cố gắng thuyết phục. Tôi không muốn làm phiền mọi người quá lâu, tôi phải rời đi sớm nhất có thể. Catherine lắc đầu từ chối, giọng nói chứa đầy lo lắng. Mặc dù rất yêu thích cảnh sắc yên bình của Sengzai, nhưng nàng biết rõ tình cảnh hiện tại của bản thân, rằng nàng không thể dừng chân quá lâu ở bất kỳ nơi nào. Bởi vì những mối đe dọa lúc nào cũng luôn rình rập, ngay cả khi Ueyo không nhắc nhở. Nàng cũng tự ý thức được sự phức tạp và nguy hiểm của tình hình. Không có gì phiền phức cả, Khôn Blue, chẳng phải người vừa nói chúng ta là bạn sao? Đã là bạn thì chăm sóc nhau là chuyện hiển nhiên mà. Tipperfa quả quyết, tôi không muốn Khôn Rose và Khôn Dean bị kéo vào rắc rối của tôi. Catherine kiên định nói, người đừng nhìn tôi vậy mà nghĩ tôi yếu đuối đấy nhé. Trước đây, tôi và chị Dean cũng đã trải qua nhiều thời khắc sinh tử giữa sự sống và cái chết đó. Nếu có thể giúp đỡ Khôn Blue và Khôn Lom, tôi chắc chắn sẽ làm hết sức mình. Tipperfa kiên trì, thế nhưng, Kasama lại tỏ ra lo lắng. Rose à, tình huống của chúng ta trước đây và nguy cơ mà họ đang đối mặt bây giờ hoàn toàn không giống nhau. Lần này có liên quan đến hai quốc gia, rủi ro rất lớn. Với tư cách là một người chị, Kasama hiểu rõ nếu Ueyo bị cuốn vào cuộc chiến này, điều đó đồng nghĩa với việc mạng sống của em ấy cũng đang bị đe dọa nghiêm trọng. Đặc biệt là khi chuyện này đã vượt xa phạm vi quốc gia, và Kasama hoàn toàn có thể hiểu vì sao ba của Ueyo, Chu Watit, lại cảm thấy bất an và không muốn con gái mình dính líu đến những chuyện này. Dù rất muốn khuyên nhủ em gái, mong Ueyo suy nghĩ thấu đáo trước khi hành động, nhưng Kasama cũng hiểu một điều rằng, một khi Ueyo đã đưa ra quyết định, sẽ không ai có thể lay chuyển ý được ý định của em ấy. Khôn Rose, dạ, không, có chuyện gì sao? Khôn Blue ra đây là có việc gì cần hả? Tôi cần một chút giúp đỡ. Trong phòng thiếu gì thứ gì sao? Hay là giường không đủ êm ái và thoải mái? Không, tôi không gặp vấn đề gì với chỗ ở cả. Chỉ là, tôi cần một ít thuốc giúp làm tan vết bầm. Ở đây có loại thuốc nào như vậy không? Có chứ, trong tủ thuốc đó. Để Rose đi lấy cho. Khôn Blue bị thương ở đâu sao? Hay để tôi giúp người bôi thuốc nhé? Tôi bôi rất nhẹ tay. Tôi không sao, nhưng Khôn Ueyo bị thương vì tôi. Catherine đi theo Khôn Rose đến bên tủ thuốc. Cô ấy là vợ của Khôn Dean, cũng là nữ chủ nhân của gia đình, và nàng không hề ngạc nhiên về việc hai người họ là một cặp đôi đồng giới. Mặc dù Madeline chỉ là một quốc gia nhỏ bé so với Thái Lan, một đất nước có dân số và diện tích lớn hơn gấp nhiều lần. Nhưng luật pháp của Madeline vẫn ủng hộ sự đa dạng về giới tính và công nhận hôn nhân đồng giới một cách hợp pháp. Khôn Blue đang nói vết bầm đỏ trên cổ Khôn Lom sao? Tôi đã để ý từ lúc hai người đến đây rồi, trông có vẻ đau lắm. Đây có phải là thuốc mỡ không? Phải, chỉ cần thoa một lớp mỏng, mỗi ngày 2 lần vào buổi sáng và tối. Khoảng 2 đến 3 ngày, vết bầm sẽ dần mờ đi thôi, tối đa 1 tuần là khỏi hẳn rồi. Cảm ơn Khôn Rose, gương mặt xinh đẹp hơi né tránh người bạn mới quen. Catherine không khỏi thán phục sự tốt bụng của gia đình Ueyo. Ngay từ lần đầu gặp mặt, họ đã đón tiếp nàng một cách nồng hậu. Nếu là người khác, khi biết nàng chỉ có thể mang đến phiền phức và nguy hiểm cho họ bất cứ lúc nào, thì họ có lẽ đã tìm cách tránh xa nàng để không phải bị liên lụy rồi. Bây giờ đến gặp Khôn Ueyo, không biết có làm phiền cô ấy không? Sau khi lấy được thuốc, Catherine vẫn còn do dự không biết liệu có nên đến tìm nữ hộ vệ của mình vào thời điểm này hay không. Bởi sau bữa tối,
mọi người đều đã về phòng nghỉ của mình. Hơn nữa, Oeo vừa trải qua một trận chiến ác liệt, cơ thể mệt mỏi lại còn thêm vết thương chưa hồi phục. Tối qua, khi ở căn cứ bí mật, họ đã bị phục kích, nhờ có xe mô tô mới có thể thoát thân. Sau đó, Oeo bỏ lại chiếc mô tô, đổi sang chiếc xe bán tải mà trang trại gửi đến, mất hàng giờ để di chuyển mới đến được Sengzai vào sáng nay. Vẫn là nên giữ phép lịch sự thì hơn. Catherine hạ tay xuống, từ bỏ ý định gõ cửa và quyết định sáng ngày mai sẽ đưa thuốc cho Oeo. Nhưng đúng lúc nàng xoay người chuẩn bị trở về phòng, thì cánh cửa phòng của Oeo bất ngờ mở ra. Hai người vô tình chạm mặt nhau. Khôn Blue, tôi định mang cái này đến cho cô. Đây là thuốc trị vết bầm sao? Oeo nhìn tuýp thuốc mỡ trong tay Catherine. Lúc này, cô mới ý thức được vết thương trên cổ do bị kẻ địch siết chặt đã nghiêm trọng hơn cô tưởng. Cơn đau nhức và cảm giác tê rát giờ đây đã không thể lờ đi được nữa. Tôi xin phép đi trước. Khoan đã, Khôn Blue, thực ra tôi mở cửa là vì cũng đang định đi tìm người. Có chuyện gì khẩn cấp sao? Hay là chúng ta phải rời khỏi đây ngay bây giờ? Tôi muốn bàn với Khôn Blue về kế hoạch tiếp theo và vạch ra phương án hành động. Khôn Blue có ý tưởng nào không? Chúng ta có thể cùng nhau thảo luận. Được, chúng ta sẽ cùng bàn bạc. Chúng ta nói chuyện ở đâu? Phòng của tôi hay phòng của người? Tại đây đi, tôi nghĩ chúng ta cũng không nói chuyện quá lâu đâu. Oeo đứng sang một bên, nhường đường cho Catherine bước vào phòng mình. Sau khi đóng cửa lại, cô cũng bước vào trong. Cô muốn giữ cuộc thảo luận này ở chế độ tuyệt đối bí mật, ít nhất là tạm thời chưa định nói cho Kasama và Thipperfa biết. Khôn Oeo bây giờ có kế hoạch gì sao? Không hẳn là một kế hoạch hoàn chỉnh, nhưng tôi muốn biết liệu Madeline có đại sứ quán ở Thái Lan không? Không có, và ở Thái Lan cũng không có đại sứ quán của Madeline. Trên thực tế, một trong những nhiệm vụ của tôi khi đến Thái Lan lần này chính là thúc đẩy mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Tiếc thật, tôi đang nghĩ nếu Madeline có đại sứ quán ở Thái Lan, thì việc báo cáo tình hình lên phụ hoàng của Khôn Blue có thể sẽ dễ dàng hơn. Thực ra, tôi có cách để liên lạc trực tiếp với phụ hoàng mà không để Grace và đồng bọn của cô ta phát hiện. Vậy thì dùng cách đó đi, phụ hoàng của Khôn Blue nhất định sẽ ra tay giúp đỡ. Nếu biết được chuyện này, ông ấy chắc chắn sẽ lập tức hành động để trừng phạt những kẻ phản bội có ý định làm hại công chúa điện hạ. Catherine khẽ lắc đầu, ánh mắt hiện rõ vẻ tiếc nuối. Nàng đã suy xét đến phương án này, nhưng vẫn quyết định từ bỏ. Nếu thất bại, an toàn của phụ hoàng khả năng cũng sẽ bị đe dọa. Tôi không chắc liệu Antoine có dính líu đến chuyện này hay không. Ngay cả khi Grace và Henry không biết tôi đã liên lạc với phụ hoàng, thì cũng rất khó để thoát khỏi tầm mắt của Antoine. Nếu hắn là kẻ phản bội và biết tôi vẫn còn sống, thì không chỉ phụ hoàng, mà ngay cả em trai tôi cũng sẽ gặp nguy hiểm. Mọi chuyện phức tạp hơn tôi nghĩ, nhưng không sao, Khôn Blue, chúng ta sẽ giải quyết từng bước một. Tôi tin chắc sẽ có cách, chỉ là bây giờ chưa tìm ra mà thôi. Nhưng điều đó không có nghĩa là nó không tồn tại. Khôn Blue cũng đừng quá lo lắng. Tôi cũng mong là vậy, hy vọng có thể sớm kết thúc chuyện này và bảo đảm sự an toàn cho tất cả mọi người. Nhưng bây giờ, Khôn Blue cần phải nghỉ ngơi, người đã gần như thức suốt cả ngày rồi. Tôi biết rồi, hãy ngủ một giấc thật ngon, tôi sẽ ở đây, đảm bảo Khôn Blue được an toàn. Khôn Ueyo, đừng quên bôi thuốc. Vậy tôi sẽ làm ngay bây giờ, nếu không lát nữa buồn ngủ rồi lại quên mất. Ueyo mở nắp tuýp thuốc, nhưng rồi cô nhận ra vấn đề, chính là không thể nhìn thấy rõ vị trí của vết bầm trên cổ mình. Trong phòng lại không có gương, nên cô định vắt một ít thuốc ra tay rồi thoa lên vết thương một cách tùy tiện. Nhưng vào ngay lúc đó, Catherine đã ngăn cô lại. Công chúa tiến lên phía trước, nhẹ nhàng lấy tuýp thuốc từ tay cô. Ánh mắt Catherine lộ rõ vẻ không hài lòng trước thái độ qua loa của Ueyo. Nếu có thể, xin đừng vì tôi mà bị thương nữa. Chuyện này, tôi không thể đảm bảo. Khôn Ueyo, nghe lời tôi, được không? Trước tiên, hãy để tôi nói hết đã, Khôn Blue. Tôi không thể hứa điều đó, vì có những chuyện xảy ra bất ngờ và không thể tránh khỏi. Dù có cẩn thận đến đâu, khi xung đột nổ ra, vẫn có khả năng bị thương. Ueyo nghiêm túc giải thích, giọng nói của cô mang theo sự thuyết phục mạnh mẽ. Dù trong lòng cảm kích vì Catherine, một công chúa cao quý, lại quan tâm cô đến mức tự tay bôi thuốc cho cô, nhưng cô không muốn vì bất kỳ sai lầm nào của bản thân mà khiến một nhân vật quan trọng của Madeline gặp nguy hiểm. Bảo vệ Catherine chính là trách nhiệm của cô. Nhưng có một điều tôi có thể hứa. Về chuyện gì? Chừng nào tôi còn ở đây, tôi tuyệt đối sẽ không để Khôn Blue bị thương. Không có âm thanh đáp lại. Từ mái tóc cho đến từng cái móng chân của công chúa điện hạ, tôi nguyện dùng cả mạng sống của mình để bảo vệ. Henry, đến giờ mà vẫn chưa có tiến triển gì về Catherine sao? Chưa có gì cả, Grace, anh cũng chẳng biết đám người đó làm ăn kiểu gì nữa. Rồi giờ phải làm sao? Nếu những tên sát thủ đó thất bại, để Catherine thật thoát thân, chẳng phải tất cả chúng ta sẽ tiêu đời sao? Không đơn giản vậy đâu, Helena. Kể cả khi Catherine may mắn thoát khỏi lần truy sát này, cô ta cũng không thể sống sót được. Grace lạnh lùng chế nhạo, tự tin vào kế hoạch soán ngôi Madeline mà họ đã âm thầm chuẩn bị suốt bao năm qua. Dù cô ta chỉ là một nữ quan bình thường, không có dòng máu hoàng gia chính thống như hoàng thất Delena, cũng không có quân lực đủ mạnh để lật đổ hoàng thất. Nhưng chính vì giành được sự tin tưởng và có được vị trí thân cận, đó mới chính là thứ vũ khí chí mạng mà không ai có thể lường trước hay đề phòng. Quốc vương Arthur không thể nhận ra cô là Catherine giả mạo, Helena.
Cô dù sao cũng chỉ là một tử tù, đáng lý ra đã phải chết từ nhiều năm trước rồi. Nếu không phải tôi ra tay cứu cô, bây giờ cô đã bị xóa khỏi hồ sơ công dân của Madeline. Chính vì cô không có danh tính, việc giả mạo mới trở nên dễ dàng. Không ai có thể điều tra ra thân phận của một người được cho là đã chết từ lâu, cho dù họ có tài giỏi đến mấy đi chăng nữa. Nhưng anh không giống Helena, Grace, em cũng biết cha anh là người mà quốc vương Arthur tin tưởng nhất, là thư ký trung thành của hoàng gia. Nếu ông ấy biết anh phản bội và cấu kết với em, anh chắc chắn sẽ không thể sống sót sau khi phản bội Madeline. Henry, đại nhân Antoine sẽ không bao giờ biết chuyện này, đừng lo, anh yêu. Sớm thôi, khi Helena lên ngai vàng, anh sẽ trở thành tân thư ký hoàng gia, thay thế cha anh, nắm giữ toàn bộ quyền lực. Khi đó, anh sẽ có được tự do mà anh luôn mong muốn, và cả Madeline sẽ nằm trong tay chúng ta. Một người phụ nữ giỏi thao túng và toan tính, dành hàng chục năm để lên kế hoạch trả thù như Grace, chỉ cần dùng đến thứ gọi là ân tình, đã có thể khiến một quân cờ quan trọng như Helena cam tâm tình nguyện phục vụ cô ta, cũng như bằng cách lợi dụng tình yêu. Cô ta đã khiến Henry trung thành tuyệt đối, thậm chí sẵn sàng phản bội người thừa kế hợp pháp của vương quốc, công chúa Catherine. Bây giờ nhiệm vụ của anh là loại bỏ tất cả những kẻ cản đường chúng ta. Đừng lo, Grace, anh sẽ lo liệu mọi thứ. Henry, lũ vô dụng đó, anh cứ trực tiếp xử lý đi. Em nghĩ bọn chúng có thể trốn chúng ta được mãi sao? Đại nhân Henry, một tên thủ lĩnh gần như quỳ rạp xuống đất, cầu xin được tha mạng. Khi nhìn thấy Henry, trưởng đội cận vệ hoàng gia Madeline, đích thân xuất hiện tại nơi ẩn náu bí mật của họ vào lúc nửa đêm, đôi chân hắn đã nhũn ra vì sợ hãi. Nhưng dù có thế nào, hắn và đồng bọn cũng không thể thoát khỏi sự truy lùng của những kẻ săn đuổi xuất sắc nhất đến từ Madeline. Lúc này, Henry chỉ có một mình, nhưng hắn vẫn dám xông vào giữa hang ổ của hơn 10 tên côn đồ. Các ngươi đã nhận tiền rồi, và ta cũng đã cảnh cáo trước, nếu thất bại, hậu quả sẽ như thế nào, còn nhớ không? Tất cả là lỗi của Khem, là hắn làm hỏng chuyện, tôi đã ra lệnh hắn trông chừng công chúa, vậy mà hắn lại để cô ta trốn thoát. Đứa nào là Khem? Là tôi. Một viên đạn xuyên thẳng vào trán Khem trong khi hắn còn chưa kịp nói thêm bất kỳ một lời nào thì cơ thể đã đổ gục xuống đất, sinh mạng kết thúc trong chớp mắt. Đó là câu trả lời lạnh lùng của Henry, kẻ thất bại không cần phải chờ đợi một phán quyết nào cả, cái chết chính là sự trừng phạt ngay lập tức. Henry sau đó tự tốn xoay khẩu súng, hướng nòng về phía tên thủ lĩnh, sẵn sàng bóp cò bất cứ lúc nào. Xin đừng bắn, xin hãy tha mạng cho tôi, đại nhân Henry. Hắn hoảng loạn, lắp bắp cầu xin, đại nhân Henry, xin hãy tha mạng cho tôi, xin hãy cho tôi một cơ hội cuối, tôi thề sẽ không phạm sai lầm bất kỳ một lần nào nữa. Cũng sẽ không cần nhận thêm tiền công dù chỉ một xu. Các ngươi đã có đủ cơ hội rồi. Nếu không phải vì con danh cảnh sát đó giúp đỡ công chúa, thì mọi chuyện đã sớm kết thúc từ lâu. Vì có kẻ ra tay giúp cô ta, nên tôi mới không thể hoàn thành nhiệm vụ. Kẻ mà ngươi nói đến là ai? Là Trung úy Ueheo. Trung úy Ueheo. Là Trung úy cảnh sát Thái Lan, Ueheo Watinwanik. Hóa ra là cô ta, hoàn toàn không nằm ngoài dữ liệu. Henry đã sớm nghi ngờ, đặc biệt là về viên cảnh sát Thái Lan được giao nhiệm vụ bảo vệ công chúa. Sau khi ghép nối mọi manh mối, cuối cùng hắn cũng hiểu vì sao đêm hôm đó Ueheo lại biến mất một cách bí ẩn, và tại sao từ sáng hôm qua đến giờ cô ta vẫn chưa một lần quay lại khách sạn để thực hiện nhiệm vụ của mình. Đại nhân Henry, xin hãy ra lệnh cho tôi sẽ làm tất cả những gì ngài yêu cầu. Xử lý cả hai. Rõ, thưa ngài, lần này tôi sẽ liều cả mạng sống, tuyệt đối không thất bại. Nhanh chóng mang xác công chúa và con danh cảnh sát đó về đây, chấm dứt mọi chuyện. Không có âm thanh đáp lại. Nếu không, kẻ biến thành xác chết, sẽ là tất cả các ngươi ở đây. Chị Dean, có chuyện cấp bách gì sao? Ueheo hỏi khi cô bị Kasama gọi vào phòng sách gặp mặt, không khí buổi sáng hôm đó rất khác thường. Sau bữa sáng, Khunros mời Khunblu tham quan vườn hoa, trong khi Ueheo nhận thấy Kasama hôm nay có vẻ căng thẳng và sắc mặt khá nghiêm trọng. Sáng nay, chú Watit gọi điện cho chị, nói về chuyện của em. Ba nghi ngờ em đến Sengzai phải không? Không, chị nghĩ chú Watit đã biết em chắc chắn sẽ đến đây. Dù đã cố gắng phủ nhận, nhưng chị đoán ông ấy có lẽ đã biết rồi. Vậy, ba muốn chị thuyết phục em trở về sao? Không, chú Watit gọi cho chị bảo rằng em đã bị đình chỉ công tác. Lý do là vì cố tình vi phạm mệnh lệnh cấp trên và sơ suất trong nhiệm vụ. Nếu em không quay lại giải thích hoặc chịu điều tra, em có thể sẽ bị sa thải khỏi ngành cảnh sát. Đối với Ueheo, đây không phải là chuyện bất ngờ, vì cô đã nhận ra cấp trên của mình, cục trưởng, rất có thể đã liên kết với quân phản loạn Madeline. Những kẻ này có thể đã nhận hối lộ, hoặc sợ cô sẽ vạch trần những tội ác muốn che giấu. Chị cũng biết giờ em đã không còn đường lui nữa. Vậy em sẵn sàng từ bỏ sự nghiệp cảnh sát của mình để giúp Khunblu sao? Nếu đó là điều buộc phải làm, em chỉ có thể chấp nhận. Hãy nhờ chú Watit hỗ trợ, chị sẽ giải thích giúp em và làm nhân chứng cho Khunblu. Chuyện này em không thể tự mình giải quyết được, chị cũng không muốn để em mạo hiểm. Để em thử tìm cách giải quyết trước đã. Em không muốn phá hỏng sự nghiệp mà ba đã dày công xây dựng cả đời, cũng không muốn vì quyết định của em, khiến ba và gia đình chúng ta bị ảnh hưởng. Mặc dù trong mắt đại tướng Watit, Ueheo là một đứa con cứng đầu và nổi loạn,
nhưng trong lòng cô luôn kính trọng và yêu thương cha mẹ, trân trọng các anh chị em. Cô yêu quý gia đình Watinoanic và không muốn ai bị ảnh hưởng bởi quyết định của cô. Vì vậy, cô chọn cách giữ tất cả mọi người ngoài cuộc, và một mình gánh vác mọi chuyện. Oeyo quyết tâm bảo vệ những người cô yêu thương, dù là gia đình hay Catherine Blue Delena. Oeyo không muốn những thành phần phản loạn của Madeline ảnh hưởng đến gia đình mình, và cũng muốn bảo vệ Blue trong khi vẫn bảo vệ người thân của mình. Lom, hy vọng em đừng xem chị là một kẻ thờ ơ. Dean, em biết chị muốn nói gì. Điều đó thực sự không nên xảy ra. Không có âm thanh đáp lại. Về tình cảm, chị chưa bao giờ ngăn cấm em, cũng giống như Nam ngày xưa không ngăn cản em có cảm tình với John Lada. Chúng ta đều hy vọng em tìm được tình yêu lý tưởng và một người bạn đời tốt. Nhưng trong chuyện này, chị phải nhắc nhở em nên đối mặt với hiện thực. Đừng để mình cảm động với người không thể có được. Dù chị không nói, em cũng hiểu rõ thân phận và địa vị của mình. Việc Kasama thẳng thắn nói về vấn đề này, khiến Oeyo cảm thấy nhẹ nhõm. Cô không cần phải vòng vo, có thể trực tiếp nói ra suy nghĩ của mình với chị gái để chị ấy yên tâm. Những lời nhắc nhở của Kasama, Oeyo luôn ghi nhớ trong lòng. Ngay từ lần đầu tiên gặp gỡ, ánh mắt của cô công chúa cao quý ấy, cô đã tự nhắc mình không được vượt quá giới hạn, và mỗi ngày đều tự nhắc nhở mình như vậy. Dean, chị cũng biết em ghét nhất là thất bại mà. Em rất nghiêm túc với tình yêu, em khao khát tìm được tình yêu đích thực giống như chị và Khun Rose, tìm được hạnh phúc như chị Nam và Khun John Lada. Chị hiểu, và cũng hy vọng em sẽ tìm được tình yêu đẹp cho riêng mình. Em sẽ không để mình động lòng với Khun Blue, không để mình yêu cô ấy rồi bị tổn thương, cũng sẽ không mơ mộng về một tình cảm không thể có. Em sẽ ghi nhớ mọi thứ chỉ là trách nhiệm của mình. Cô sẽ không quên bản thân chỉ là một người bình thường, định mệnh chỉ có thể gắn bó với người bình thường. Và khi mọi chuyện ổn định, giúp công chúa Catherine Blue Delena quay lại ngôi vương Madeline, cô có lẽ sẽ có thời gian tìm được một người có thể ở bên mình lâu dài. Có thể sẽ chỉ có trong những cuốn tiểu thuyết lãng mạn, hoàng tử mới có cơ hội sống hạnh phúc bên công chúa quý tộc suốt đời. Bó hoa đẹp thật đó, Khun Blue. Tôi nghĩ bó hoa của Khun Rose cũng rất đẹp. Nhưng so với tay nghề của công chúa Blue trong cung, thì của tôi giống như trò chơi của trẻ con hơn. Đừng nghĩ vậy, Khun Rose, mỗi loại hoa đều có vẻ đẹp riêng của nó. Em nghĩ Khun Rose và Khun Blue không cần tranh nhau nữa, để em làm trọng tài cho. Cả hai tác phẩm đều rất đẹp, tại sao người đẹp lại có tay nghề tốt như vậy chứ? Lúc em thử cắm hoa cho chị Dean, kết quả thật là một mớ hỗn độn, không thể nào tả nổi. Catherine nghe câu chuyện của Rose và trợ lý Morden mà không thể nhịn cười. Morden là người hoạt bát, nói nhiều, trong khi Rose lại có khiếu hài hước rất tốt, luôn bị Morden làm cho bật cười. Dành thời gian rảnh rỗi với những người ở trang trại này, khiến Catherine cảm nhận được một cuộc sống hoàn toàn khác biệt so với trước đây. Dù trước đây, nàng có Grace làm trợ lý riêng, nhưng ở Hoàng cung Madeline, nàng thường tự mình xử lý mọi việc và rất ít khi cảm nhận được bầu không khí thoải mái như thế này. Giờ đây, khi sống cùng những người bạn mới, nàng cảm nhận được sự chân thành và ấm áp từ những người bình thường. Vậy để chị mang cho chị Dean chấm điểm, không biết chị ấy sẽ cho bao nhiêu điểm đây ta? Trời ạ, Khun Rose, Morden và ngay cả Khun Blue đều khen chị suốt mà cuối cùng chị chỉ tin vào đánh giá của chị Dean thôi hả? Ủa, hình như Khun Lom đứng đằng kia phải không? Thật là, sao lại đứng ở đó mà còn như trốn người khác vậy? Có cần Morden gọi chị ấy lại không? Ủa, sao chị ấy lại đi mất tiêu rồi? Catherine quay đầu dõi theo hướng nhìn của Khun Rose và Khun Morden, vì nàng không thể nhìn thấy từ chỗ mình đang ngồi, sau đó thì nàng cuối cùng chỉ nhìn thấy bóng lưng Oeyo đang rời khỏi đây. Khun Lom bị làm sao ấy nhỉ? Cứ thần thần bí bí. Cảm ơn Khun Rose và Khun Morden đã mời tôi cùng tham gia cắm hoa. Không có gì đâu mà, Khun Blue, trang trại này còn nhiều chuyện thú vị để làm lắm á. Hôm nay tôi rất vui. Au, Khun Blue chuẩn bị rời đi à? Tôi xin phép đi trước. Tipperfa nhìn Catherine, người đang cầm bó hoa diên vĩ mà nàng tự tay kết thành, rời đi. Trong khi đó, Tipperfa đang chăm chút bó hoa hồng đỏ yêu thích của mình, còn Morden thì ngồi bên cạnh làm trợ lý, nhưng cô cũng không chắc liệu Morden là đang giúp đỡ hay chỉ đang làm loạn. Hoặc có thể là cả hai. Khun Oeyo, không có âm thanh đáp lại. Có nghe thấy tôi không? Dĩ nhiên là Oeyo nghe rất rõ, dù Catherine nói từ phía sau, cô vẫn có thể nghe thấy rõ ràng. Cô cố tình bước nhanh để giữ khoảng cách với Catherine, vì trước đó Tipperfa đã để ý cô trốn ở góc lén nhìn, có vẻ như đang cố tránh bị phát hiện. Oeyo vô tình nhìn thấy Catherine, nàng lúc đó trông thật hạnh phúc, thoải mái, và vui vẻ, sau bao nhiêu chuyện tồi tệ, nàng đã có thể mỉm cười. Mặc dù xung quanh vẫn còn đầy rẫy những hiểm nguy, Oeyo cũng không thể không phủ nhận rằng cô thích nụ cười của Catherine, dù nàng chỉ là vô thức mỉm cười. Nếu có thể, Oeyo muốn được bảo vệ nụ cười ấy, và làm Catherine hạnh phúc hơn mỗi ngày. Dù sao, cô không muốn bất kỳ ai làm hỏng khoảnh khắc tươi đẹp ấy. Nhưng, tất cả những gì cô thích, chỉ đơn giản là nụ cười thôi. Cô sẽ không bao giờ dám mơ mộng đến chuyện yêu một công chúa cao quý. Có nghe thấy, thế sao lại không dừng lại? Chỉ là, có việc gấp cần giải quyết, nên vội vàng đi. Không thể dừng lại một chút để đợi tôi sao? Giờ thì nói không cũng phải dừng lại, vì Catherine, người luôn đi đứng uyển chuyển, lại bất ngờ bước nhanh, gần như chạy tới chặn trước mặt Oeyo, không cho cô tiếp tục tránh mặt nữa.
Khoảng cách mà cô cố gắng duy trì trước đó đã hoàn toàn bị phá vỡ. Có chuyện gì sao, Khôn Blue? Tôi có một câu hỏi muốn hỏi. À, là về bó hoa diên vĩ đó sao? Khôn Blue trước đây có từng nói sẽ cùng Khôn Rose cắm hoa. Đúng vậy, là tôi tự tay làm. Cô thấy sao? Nếu tôi nói đẹp thì sao? Tôi sẽ rất hài lòng. Vậy nếu tôi nói không đẹp thì sao? Tôi sẽ giận đấy. Ueyo không nhịn được cười, hoàn toàn quên mất lúc nãy cô cố tình giữ khoảng cách với nàng. Đối mặt với câu hỏi của Catherine như thế, cô chỉ có thể đầu hàng, vì có vẻ như câu trả lời đã được giới hạn sẵn rồi. Cô chỉ có thể chọn giữa đẹp, rất đẹp và cực kỳ đẹp mà thôi, còn không đẹp thì như chưa từng xuất hiện trong từ điển của nàng công chúa này. Rất đẹp, thưa điện hạ. Đừng chỉ vì sợ tôi giận mà trả lời như vậy. Tôi chỉ đang nói sự thật mà thôi. Vì Catherine cũng giống như hoa diên vĩ vậy. Cả hai đều thanh thoát và xinh đẹp, nhưng cũng đầy hiểm nguy, đến mức khiến người ta không dễ dàng tiếp cận, càng khó để làm lay động sâu thẳm trong tâm hồn nàng. Chương 4. Lời phán trái ý chỉ. Anh có chắc Catherine Blue Delena hiện vẫn còn sống không? Anh chắc mà, Grace, chính tên thủ lĩnh của nhóm lính đánh thuê đã nói với anh. Hắn nói đêm hôm đó, bọn tay chân của hắn thất bại trong nhiệm vụ, vô tình để công chúa trốn thoát, nhưng có một cảnh sát tên là Ueyo đã giúp đỡ cô ta. Quả nhiên, không ngoài dự đoán của em, chuyện này chắc chắn có liên quan đến cảnh sát đó. Việc cô ta mất tích mấy ngày qua chắc chắn không phải sự trùng hợp ngẫu nhiên. Lúc này đây, Grace tin chắc chính sự can thiệp của cảnh sát Ueyo là yếu tố then chốt giúp Catherine sống sót. Đêm hôm đó, cô ta đã bỏ thuốc vào đồ uống của công chúa, đẩy nàng xuống vực thẳm của cái chết, kế hoạch lẽ ra phải hoàn hảo. Nhưng, vào giây phút cuối cùng, sự can thiệp của cảnh sát Thái Lan này đã làm đảo lộn tất cả, khiến kế hoạch bị lệch khỏi quỹ đạo ban đầu. Nếu công chúa vẫn còn sống, điều đó có nghĩa là cô ta có thể trở lại bất cứ lúc nào và vạch trần chúng ta. Tôi muốn rút lui, Grace, dù cô đã cứu mạng tôi một lần, nhưng chúng ta lần này đang bước vào một nguy cơ thảm bại toàn diện. Helena, đừng có nhát gan như vậy, cô thực sự muốn từ bỏ quyền lực, thứ mà cô đã khao khát bấy lâu nay sao? Tôi chỉ cảm thấy một người như công chúa sẽ không dễ dàng đầu hàng. Ngay cả khi Catherine còn sống, cô ta có thể làm gì được? Dù có cảnh sát Ueyo bảo vệ, cũng không thể thay đổi tình thế mà hiện tại chúng ta đang nắm quyền. Cô đừng lo lắng vô ích nữa, cứ tiếp tục đóng tròn vai công chúa của mình đi, làm cho tốt nhiệm vụ của mình. Tôi sẽ tự lo liệu phần còn lại. Khi lập kế hoạch chiếm đoạt ngai vàng của Hoàng thất Delena, Grace đã dặn dò những kẻ tỏ ra sợ hãi tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ của mình. Còn với Henry, là thủ lĩnh của lực lượng cận vệ Hoàng gia Medellin, Grace cũng mong đợi anh ta sẽ dùng khả năng của mình để giải quyết những mối nguy khiến cô ta lo lắng. Về phần nhiệm vụ của anh, Henry, nếu những tay súng Thái Lan không thể giải quyết Catherine Blue Delena, thì anh cứ cử người của chúng ta đến ám sát cô ta đi. Với vị trí trưởng đội cận vệ Hoàng gia, việc này chắc không quá khó đối với anh đâu nhỉ. Anh cũng rất muốn làm vậy. Thực tế nếu ban đầu là người của Medellin đích thân xử lý chuyện này, thì mọi chuyện đã không mất kiểm soát và lệch khỏi kế hoạch như vậy. Vậy anh còn chần chờ gì nữa? Hay là anh muốn để Catherine Blue Delena có cơ hội quay lại đây trả thù tất cả chúng ta? Grace, đừng quên những kẻ khác của Medellin vẫn trung thành với quốc vương Arthur và công chúa Catherine. Họ không biết chuyện công chúa đã bị thay thế. Nếu anh cử người của Medellin ám sát công chúa thật, chẳng phải anh đang tạo cơ hội để cô ta truyền thông tin cho quốc vương Arthur sao? Hoặc tệ hơn nữa, nếu người của Medellin phát hiện có hai công chúa, kế hoạch phản loạn sẽ bị vạch trần. Vậy, ý của anh là tha cho Catherine Blue Delena, hay là anh cũng trở nên nhát gan giống như Helena rồi, Henry? Grace bắt đầu cao giọng, cảm thấy mất kiên nhẫn. Cô ta không hài lòng với cuộc thảo luận này, vì nhận thấy những người tham gia kế hoạch đã bắt đầu dao động. Có lẽ, cô ta đã sai khi chọn những người như Helena và Henry, những kẻ nhút nhát, tham gia vào kế hoạch của mình. Trên thực tế, hai người này không những không giúp làm đơn giản hóa tình huống, mà còn làm cô ta thêm phiền phức. Nếu ngay cả đồng bọn còn không giúp được gì mà chỉ tạo ra vấn đề, thì khi mọi thứ thực sự trở nên vô dụng, cô ta cũng không ngại diệt trừ những kẻ đó. Tất cả những gì Grace quan tâm, chỉ là đạt được mục tiêu và khát vọng của bản thân cô ta. Anh đã cho những kẻ đó một cơ hội để chuộc tội. Hắn hứa sẽ mang xác công chúa và con danh cảnh sát đó trở về gặp chúng ta. Nếu hắn lại thất bại lần nữa thì sao? Thì lúc đó anh sẽ xử lý những kẻ thất bại và tự mình lo liệu mọi chuyện. Em tin anh yêu, hy vọng anh sẽ không làm em thất vọng. Nếu những tên sát thủ được thuê đến để ám sát Catherine Blue Delena thất bại lần nữa, Grace tin chắc, khi Henry can thiệp trực tiếp, dù đối phương có may mắn thoát được, hoặc có sự giúp đỡ từ cảnh sát Thái Lan, họ cũng không thể thoát khỏi cái chết. Sáng nay, công chúa Catherine, ý chị là, công chúa giả, đã lên đường tới Nhật Bản rồi, vậy thì tình hình của Khôn Blue liệu đã an toàn chưa? Vẫn chưa thể chủ quan, Khôn Rose, những kẻ cố ám sát Khôn Blue, Lom đã đối đầu với họ 2 lần. Họ là người Thái, và Lom đoán những kẻ này có thể do quân phản loạn Medellin chỉ thị. Tôi cũng có cùng suy nghĩ với Khôn Ueyo, không phải tất cả người Medellin đều muốn phản bội và làm hại tôi, vẫn còn nhiều cận vệ trung thành muốn bảo vệ hoàng thất. Nhưng tình hình hiện tại, chúng ta đang ở thế yếu trước Grace và Henry. Họ đang nắm giữ mọi quyền lực trong tay,
Còn công chúa giả, Grace đang thao túng cô ta như một con rối. Oyo gật đầu đồng tình, cô gần như hoàn toàn đồng ý với phân tích của công chúa Catherine. Hiện tại, bọn họ vẫn chưa có kế hoạch nào để nhằm xoay chuyển tình thế bất lợi. Những kẻ phản loạn đã chiếm ưu thế, nắm trong tay quyền lực, đội ngũ đông đảo. Còn có sợi dây chuyền và vương miện làm bằng chứng cho quyền thế hoàng gia. Trong khi đó, công chúa Catherine thật, lại chỉ còn một cơ thể yếu ớt. Dù có liên lạc được với những người trung thành của Madeline, cũng rất khó lòng khiến họ tin tưởng mà sẵn sàng truyền tin cho quốc vương Arthur. Điều còn tồi tệ hơn là, giờ đây có thể đoán quân phản loạn đã biết Khun Blue vẫn còn sống. Kể từ đêm giao chiến tại căn cứ bí mật, những tên sát thủ đó chắc chắn đã quay về báo cáo với quân phản loạn. Cho nên, họ mới hành động nhanh chóng, đưa người của Madeline sang nước láng giềng, vì họ nhận ra Khun Blue có thể đang lên kế hoạch quay trở lại vạch trần sự thật. Đây là một tình huống vô cùng khó khăn. Bây giờ không còn người của Madeline ở Thái Lan, mà cấp dưới của Lom và đồng nghiệp cảnh sát thì không thể tin cậy được, vì chẳng còn ai đáng tin cả. Thêm vào đó, chúng ta phải giấu kín thân phận, chỉ có vài người như thế này. Làm sao có thể chống lại những kẻ phản loạn được trang bị đầy đủ tài nguyên và vũ khí kia chứ? Xin lỗi vì đã khiến Khun Rose bị cuốn vào rắc rối này. Không phải thế đâu, Khun Blue, tôi chỉ cảm thấy tức giận với những kẻ đã hãm hại người, tôi rất muốn giúp đỡ, nhưng lại không biết mình có thể làm được gì. Chỉ riêng việc cô cho chúng tôi chỗ ở, chúng tôi đã rất cảm kích rồi. Catherine nói bằng giọng chân thành, cảm ơn Khun Rose vì đã cung cấp chỗ tạm trú cho nàng và Oyo. Tuy nhiên, theo cuộc thảo luận giữa nàng và Oyo, họ không thể ở lại Sengzai lâu hơn được nữa. Vì sự an toàn của mọi người, họ buộc phải rời đi càng sớm càng tốt. Dù những người của Madeline, bao gồm công chúa giả, Grace và Henry, đã rời khỏi Thái Lan, Catherine và Oyo đều tin chắc những kẻ trước đây luôn muốn ra sức sát hại nàng, rất có thể sẽ quay trở lại sớm để hoàn tất nhiệm vụ chưa xong. Mà, chị Dean đi đâu rồi, Khun Rose, sao lâu vậy vẫn chưa về? Oyo hỏi. Thông thường thì nếu Kasama không có việc gì quan trọng, chị ấy sẽ về nhà cùng dùng bữa trưa, nhưng hôm nay đã qua giờ ăn mà vẫn không thấy đâu. Rose cũng không rõ, sau khi nhận được cuộc gọi, chị ấy đã vội vã ra ngoài, Rose cũng không kịp hỏi. Vậy chúng ta đợi thêm một lúc nữa vậy, Khun Blue có đói không? Tôi có thể đợi thêm một chút. Vậy để Rose gọi thử xem, mà, chắc không cần nữa, nghe tiếng xe có vẻ như chị Dean đã về rồi. Oyo nhìn theo ánh mắt của Tipper pha hướng về cửa, đồng thời quay sang nhìn Catherine, người vẫn đang kiên nhẫn chờ đợi để cùng dùng bữa trưa. Cô quan sát khéo léo biểu cảm và thái độ của nàng, muốn biết liệu nàng có lo lắng nào về việc quân phản loạn đã rời khỏi Thái Lan hay không. Khun Blue có lo lắng không? Nếu tôi nói không lo lắng, thì chính là đang nói dối đó. Thực ra, tôi cũng rất lo lắng. Khun Oyo lo lắng điều gì? Lo lắng cho Khun Blue. Tôi thừa nhận, tôi rất lo lắng, nhưng tôi sẽ không vì vậy mà bỏ cuộc. Lo lắng cho tôi. Tôi muốn dốc hết toàn bộ sức lực để bảo vệ người, nhưng tôi e rằng những nỗ lực trước đây của tôi vẫn chưa đủ tốt. Cảm ơn cô, tôi cảm nhận được tấm lòng chân thành của cô. Catherine đáp lại bằng giọng chân thành. Đối với Oyo, một cảnh sát Thái Lan, mọi chuyện liên quan đến Madeline hoàn toàn không liên quan gì đến cô, nhưng cô lại chọn mạo hiểm chỉ để bảo vệ một công chúa đến từ đất nước xa lạ, thậm chí còn không màng đến mạng sống của mình mà chịu đựng áp lực lớn. Điều này khiến Catherine cảm thấy vô cùng biết ơn. Lom, ba, sao ba lại ở đây? Lẽ ra ba phải hỏi con, rốt cuộc thì con đang làm cái gì vậy hả? Oyo nhìn chằm chằm vào ba mình, đại tướng cảnh sát Watit, người đã đi một quãng đường rất xa đến Sengzai tìm cô. Lúc này, chị họ của cô, Kasama, đứng bên cạnh, không nói lời nào, chỉ lắc đầu bất lực, dường như đã lường trước sớm muộn gì tình huống này cũng sẽ xảy ra. Biểu cảm của Kasama cũng giống hệt thái độ nghiêm khắc của đại tướng Watit, tỏ ra rất nghiêm nghị. Con không hy vọng ba sẽ tin, nhưng tất cả những gì con nói đều là sự thật. Con muốn ba tin công chúa Catherine thực sự đang ở đây, vậy thì người rời khỏi Thái Lan sáng nay là ai hả? Kẻ đó là giả mạo, là một thành phần phản loạn đã giả mạo Khun Blue. Chú Watit, cho phép con làm chứng, con tin tất cả những gì Lom nói đều là sự thật. Đại tướng Watit suy nghĩ một lúc, trước khi đến Sengzai, ông đã cảm nhận được sức ép kép từ cả vai trò là người ba cho đến một viên cảnh sát cấp cao. Dù ý định ban đầu của Oyo là giúp đỡ người khác, nhưng hành động này là vi phạm nhiệm vụ, thậm chí công khai chống lại mệnh lệnh cấp trên. Hơn nữa, tình huống mà Oyo mô tả thật quá hoang đường, câu chuyện về công chúa thật và giả, nếu công khai, ai mà tin. Dù là ba, ông hiểu rõ phẩm chất của con gái, nhưng chuyện này vẫn khiến ông rất khó mà hoàn toàn chấp nhận. Dù điều này có là sự thật, thì sao? Con thực sự sẵn sàng từ bỏ sự nghiệp cảnh sát và tương lai của mình vì chuyện này à? Lom, tại sao con lại can thiệp vào chuyện này, chuyện mà không hề liên quan gì đến con? Nhưng ba chính là người đã ra lệnh cho con bảo vệ công chúa đến từ Madeline, ba đã quên rồi sao? Vậy thì bây giờ, ba ra lệnh con dừng lại, ngừng dính líu đến chuyện của công chúa Catherine. Nếu đây là sự thật, ba sẽ phối hợp với Madeline giải quyết vấn đề. Ba, nếu ba làm như vậy là đẩy công chúa vào nguy hiểm, con tuyệt đối không đồng ý. Vậy con xem tình hình của con hiện giờ không nguy hiểm sao? Ba chỉ có mình con là con gái, ba không muốn vì chuyện này mà mất đi con. Con muốn ba hiểu, thì con cũng phải hiểu cho ba.
Nhưng, chú Oatis nói cũng có lý. Lom, em phải cân nhắc về cả hai mặt của vấn đề. Chị biết em muốn bảo vệ Khun Blue, nhưng một mình em không thể làm được. Chị cũng muốn bảo vệ em, giống như chú Oatis muốn làm vậy. Kasama, với vai trò là người hòa giải giữa ba và cô em họ của mình, cố gắng làm dịu tình hình. Cô ấy không muốn nói rằng quyết định của Ueyo là sai, cũng không phải không muốn giúp đỡ công chúa ngoại quốc đang gặp khó khăn. Nhưng, cô ấy không thể đứng nhìn em gái mình rơi vào nguy hiểm lớn hơn vì những hành động thiếu suy nghĩ, thậm chí hy sinh cả bản thân. Lom, bà cam đoan sẽ giúp đỡ công chúa Catherine hết sức. Dù lần này, bà phải đánh đổi quân hàm trên vai, thậm chí phải rời khỏi ngành cảnh sát, bà cũng sẽ làm hết sức mình. Ba, nhưng ba đã vất vả đến vậy. Không sao, ba chỉ mong con một điều, đừng lấy mạng sống của mình ra để đánh cược tất cả. Xin được bày tỏ lòng tôn kính sâu sắc, thưa công chúa điện hạ. Ngài là ba của Khun Ueyo, phải không? Vâng, thưa điện hạ, thần là đại tướng cảnh sát Oatis, đồng thời là ba của Lom. Ta xin lỗi, vì ta mà khiến con gái của ngài gặp nguy hiểm. Thần đã nghe Lom kể lại toàn bộ sự việc, thực sự người phải xin lỗi là thần, với tư cách là cấp trên, đã không thể ngăn chặn một sự việc nghiêm trọng như thế này xảy ra ở Thái Lan. Thần xin nhận toàn bộ trách nhiệm. Đó không phải lỗi của đại tướng Oatis, vấn đề này không thể đổ lỗi cho ai, mà là người của đất nước chúng tôi đã gây rắc rối cho quý quốc. Catherine nói với giọng chân thành và quyết đoán, lý lẽ rõ ràng và thuyết phục. Nàng không đổ lỗi cho ba của Ueyo hay Thái Lan, mà nhận thức rõ mọi chuyện bắt nguồn từ việc nàng đã sai lầm khi đặt niềm tin tuyệt đối vào Grace. Điều này đã tạo cơ hội cho kẻ đó lên kế hoạch và thực hiện những hành động độc ác. Giờ đây, nàng càng cảm kích sự giúp đỡ mà mình nhận được ở Thái Lan, đặc biệt là sự hỗ trợ tuyệt đối từ Ueyo. Nếu không có Ueyo, nàng đêm đó có lẽ đã mất mạng, chứ đừng nói đến chuyện đi xa đến mức này. Dù thần có nói sai điều gì, vẫn mong điện hạ thứ lỗi. Nhưng là một người ba, thần không thể đứng nhìn con gái mình gặp nguy hiểm. Ngài Oatis hãy cứ nói. Mọi chuyện về sau, thần sẽ đích thân đảm nhận trách nhiệm bảo vệ sự an toàn cho điện hạ, đồng thời hỗ trợ người liên lạc với Madeline nói sự thật về vấn đề này. Thần mong muốn Lom rút khỏi tình cảnh nguy hiểm hiện tại. Mong điện hạ thương xót và cho phép thần làm như vậy. Ta hiểu tâm ý của ngài. Thực ra, ta cũng rất lo lắng, không muốn Khun Ueyo phải mạo hiểm mạng sống của mình vì ta. Nếu có một sự lựa chọn khác có thể đảm bảo an toàn cho Ueyo, Catherine sẽ không ngần ngại chọn phương án đó. Huống hồ chi, đại tướng Oatis sẵn sàng thay Ueyo ra sức bảo vệ nàng, bởi vì nàng biết Ueyo đã hy sinh cho nàng quá nhiều rồi, không thể để cô ấy phải đối mặt với nguy hiểm thêm nữa. Thần chỉ có một cô con gái, và con bé đã chịu quá nhiều ảnh hưởng từ chuyện này. Lom đã bị đình chỉ công tác, thậm chí có thể bị sa thải. Nhưng tất cả những điều đó không quan trọng bằng mạng sống của con bé. Thần chỉ mong điện hạ sẽ đích thân đưa ra yêu cầu này với Lom, vì hiện tại con bé khó có thể nghe lời bất kỳ ai. Ta hứa với ngài, sẽ đích thân gặp trực tiếp Khun Ueyo, ngài hãy yên tâm. Khun Blue tìm tôi có việc gì muốn nói sao? Ueyo hỏi, trong ánh mắt có chút nghi hoặc. Cô biết Catherine đã đặc biệt nói với cô vài câu, rồi dẫn cô đến khu vườn, nhưng cô vẫn chưa thể đoán được ý định của đối phương. Cho đến khi Catherine dừng lại trước một bụi hoa diên vĩ, Ueyo mới có thể đoán được phần nào. Có phải là về kế hoạch quan trọng, hay một bí mật nào đó không, Khun Blue? Người sao lại dẫn tôi đến một nơi xa như vậy để nói chuyện? Khun Ueyo, tôi rất cảm kích tất cả những gì cô đã làm trong suốt thời gian qua. Sao lại cảm ơn đột ngột như thế? Tôi không phải đã nói rồi sao? Bảo vệ Khun Blue là lời hứa của tôi, là tôi tự nguyện làm vậy. Cảm ơn cô vì đã luôn bảo vệ tôi, nhưng từ giờ trở đi, cô không cần phải bảo vệ tôi nữa. Catherine tránh ánh mắt chân thành của Ueyo, nàng biết đối phương chắc chắn sẽ cảm thấy nghi ngờ và không hiểu tại sao nàng lại đột nhiên từ chối sự bảo vệ mà trước đây nàng đã chủ động tìm kiếm. Nàng rõ ràng biết, Ueyo chắc chắn đang suy nghĩ và tự hỏi về lý do đằng sau quyết định này. Có lẽ vì tình hình hiện tại đã khác trước, dù đại tướng Oatis không lên tiếng, Catherine cũng hiểu rằng những gì đang chờ đợi nàng phía trước sẽ càng trở nên khó khăn hơn. Chính vì vậy, nàng muốn cắt đứt mối liên hệ với Ueyo càng sớm càng tốt, để đảm bảo sự an toàn cho người cảnh sát này. Chỉ vậy thôi, tôi không hiểu, ý người là gì? Khun Blue sẽ không nói với tôi là do ba tôi đã ép người nói như vậy đấy nhé. Là ý của ông ấy, phải không? Khun Blue, hãy nói cho tôi biết, tôi có thể giải quyết chuyện này. Ba cô có thể ép buộc một công chúa sao? Không ai có thể thay đổi quyết định của tôi, trừ phi đó là quyết định của chính tôi. Không thể nào. Đó là sự thật, từ giờ trở đi, tôi chỉ cần sự giúp đỡ của đại tướng Oatis. Tôi tin ông ấy có thể giải quyết mọi vấn đề. Vì thế, tôi không còn cần phải dựa vào cô nữa. Tôi hy vọng cô sẽ đi theo con đường của mình, và tôi sẽ đi theo con đường tôi chọn. Nhưng, Khun Blue là người đã yêu cầu sự giúp đỡ từ tôi, chính người đã chấp nhận tôi trở thành hộ vệ của người. Đó là vì lúc đó tôi chưa gặp đại tướng Oatis, bây giờ, tôi đã có người bảo vệ mạnh mẽ hơn cô, có người có thể thực sự giúp đỡ tôi. Vì vậy, tôi không cần phải dựa vào cô nữa. Những lời này như xóa bỏ tất cả mọi nỗ lực và sự hy sinh mà Ueyo đã bỏ ra trước đó. Tất cả những gì cô đã làm để bảo vệ công chúa quan trọng này giờ đây dường như trở nên vô nghĩa. Cuộc sống của tôi bây giờ không còn cần đến cô nữa, Khun Ueyo. Và, câu nói, không còn cần đến cô nữa,
như một cú đập mạnh vào trái tim Ueyo. Chúc người an toàn và thành công tiêu diệt quân phản loạn, Khun Blue. Cảm ơn Khun Rose rất nhiều. Nếu quay lại Hoàng thất Madeline, đừng quên ở đây vẫn còn một người bạn như tôi nhé. Tôi sẽ không bao giờ quên Khun Rose, và cả Khun Din nữa, chân thành cảm ơn hai người. Catherine cảm ơn Kasama và Thipperfa, cặp đôi đã cùng đến tiễn nàng. Cuộc hành trình bí mật này sẽ đưa nàng quay về Bangkok. Dưới sự sắp xếp của Đại tướng Watit, một đội cảnh sát mặc thường phục chịu trách nhiệm bảo vệ sự an toàn cho nàng, đồng thời chọn tuyến đường bí mật để tránh thu hút sự chú ý. Kế hoạch tiếp theo là, Đại tướng Watit sẽ đảm bảo nàng ở lại một nơi cực kỳ an toàn và có bảo vệ nghiêm ngặt 24/7. Đồng thời, ông đang tích cực liên lạc với quốc vương ở Medellin, tận dụng thời cơ trong khi Grace và quân phản loạn đang bận rộn với vai trò người thừa kế giả mạo. Chuẩn bị cho các nước đi tiếp theo. Chị Din, Khun Lom đi đâu rồi? Cô ấy thực sự không đến tiễn Khun Blue sao? Chị cũng không tìm thấy Lom, từ sáng đến giờ, cả khu đất này không ai nhìn thấy em ấy. Vậy thì em sẽ bảo Modern đi tìm thử, Khun Blue đợi một lát nhé. Không cần đâu, tôi phải lên đường rồi. Catherine nhẹ nhàng nhưng kiên quyết cắt ngang cuộc trò chuyện, vì nàng đang rất lo lắng. Quan trọng hơn là, nàng không còn đủ can đảm để đối mặt với Ueyo nữa. Hôm qua, nàng đã nói dối Ueyo về một chuyện quan trọng. Dùng những lời lẽ khiến cho vị cảnh sát đã dốc hết tâm can bảo vệ nàng ngay từ đầu cảm thấy buồn. Mặc dù nàng làm vậy là vì sự an toàn của Ueyo, nhưng nếu nàng không cắt đứt mối quan hệ này một cách dứt khoát, Ueyo có thể vẫn sẽ ngoan cố bảo vệ nàng và rơi vào mối nguy hiểm lớn hơn. Mời người lên xe, thưa điện hạ. Đại tướng Watit nói một cách kính cẩn, rồi dẫn Catherine lên xe. Nàng gật đầu đáp lại, sau đó nhìn về hướng Thipperfa và Kasama đang đứng khi chiếc xe bắt đầu rời khỏi mảnh đất này. Hình bóng của họ dần trở nên nhỏ đi và rồi khuất khỏi tầm mắt. Ánh mắt nàng tràn đầy hy vọng, mong rằng ở một góc nào đó, người mà nàng không muốn chia tay nhất sẽ đến tiễn nàng. Nhưng cuối cùng, nàng đã không nhìn thấy. Có lẽ, người ấy thực sự đã rời đi như yêu cầu của nàng, biến mất khỏi cuộc sống của nàng. Sao lại dừng xe vậy? Báo cáo chỉ huy, phía trước có một chiếc xe hơi chắn đường. Mau cử người xuống xem, nhắc nhở họ phải cẩn thận. Đại tướng Watit đã bố trí kế hoạch bảo vệ nghiêm ngặt nhất, nhằm đảm bảo an toàn cho vị công chúa Catherine thật sự. Mặc dù họ đã lên kế hoạch chi tiết và chọn những cảnh sát đáng tin cậy nhất, nhưng ông không ngờ kẻ thù lại biết trước hành trình của họ, thậm chí đã phục kích sẵn trên con đường này. Khiến ông nghi ngờ có nội gián đã tiết lộ thông tin. Ngài Watit, đã xảy ra chuyện gì vậy? Có kẻ phục kích và tấn công, thưa điện hạ, xin người hãy chắc chắn ở trong xe, tuyệt đối không ra ngoài. Thần sẽ sắp xếp người hộ tống điện hạ đi tuyến đường khác. Sau tiếng súng đầu tiên, là hàng loạt tiếng súng khác vang lên, cả hai bên đều rơi vào trận chiến ác liệt. Một bên là kẻ thù muốn ám sát công chúa của Medellin, bên còn lại là các cảnh sát mặc thường phục đang nỗ lực bảo vệ nàng, cố gắng kiểm soát tình hình. Báo cáo chỉ huy, không thể thay đổi lộ trình, tất cả các lối ra đều đã bị chặn. Chống trả hết mức có thể, cố gắng giữ vững càng lâu càng tốt, điện hạ, xin hãy theo thần đi lối này. Đại tướng Watit vừa chỉ huy cấp dưới chống lại đợt tấn công của kẻ thù, vừa trực tiếp hộ tống Catherine ra khỏi khu vực nguy hiểm. Ông ấy dù đang rất lo lắng nhưng vẫn tràn đầy quyết tâm, thề rằng sẽ đảm bảo sự an toàn cho công chúa. Mặc dù tình hình hiện tại còn phức tạp và nguy hiểm hơn nhiều so với dự đoán. Catherine vội nắm bắt cơ hội, theo sát bước chân của đại tướng Watit, người đang ra sức đưa nàng rời khỏi quỹ đạo đạn và cuộc giao tranh với những kẻ xấu. Sau đó, ông dẫn cô vào khu rừng hoang bên cạnh con đường, nơi có cỏ cao và cây cối rậm rạp, khiến việc xác định đường đi trở nên vô cùng khó khăn. Có tiếng bước chân đuổi theo. Điện hạ xin hãy chạy trước, thần sẽ thu hút sự chú ý của bọn chúng. Nhưng ngài Watit sẽ gặp nguy hiểm. Tiếng súng từ gần đó khiến Catherine không còn thời gian để tranh cãi hay trì hoãn, chỉ có thể tuân theo chỉ thị của ông ấy để bảo vệ sự an toàn cho cả hai. Vì nếu tiếp tục lãng phí thời gian, nàng có thể sẽ trở thành gánh nặng, khiến đại tướng Watit không thể linh hoạt ứng phó. Vì vậy, nàng nhanh chóng quay người, chạy vào sâu trong rừng, không biết rõ phương hướng, đồng thời cầu nguyện cho đại tướng Watit ba của Ueyo sẽ được an toàn. Nàng không muốn bất kỳ ai phải rơi vào nguy hiểm vì nàng. Điều khiến nàng bất giác nhớ đến thời điểm nàng đã nói dối, để đẩy Ueyo tránh xa khỏi cuộc sống của mình, khi đó mọi thứ dường như thật dễ dàng. Nhưng giờ đây, nàng chỉ cảm thấy bồn chồn và không thể ngừng nghĩ về người đã luôn ở bên cạnh bảo vệ nàng, giờ đã không còn ở đó nữa. Ngõ cụt rồi. Đủ rồi, công chúa điện hạ, trò chơi kết thúc tại đây. Ta không hề có thù oán gì với các ngươi. Catherine kiên định đáp lại, dù đang ở trong tình thế sinh tử, nàng vẫn không chút sợ hãi, dường như một lần nữa gần chạm đến bờ vực của cái chết. Một tên ác nhân đã đuổi kịp nàng, và nàng nhận ra bản thân đã không còn đường thoát, bởi vì trong cơn hoảng loạn, nàng đã chạy đến một ngõ cụt xa lạ. Hoàn toàn không quen thuộc địa hình. Nhưng kẻ thù của cô đã ra lệnh cho chúng tôi phải kết thúc chuyện này. Là Grace sao, hay là Henry? Người chết không cần biết những gì người sống đang làm. Thật đáng tiếc khi công chúa phải chết trẻ như vậy, nhưng đừng trách chúng tôi. Tên đàn ông cao lớn cầm súng chĩa vào Catherine. Nàng bây giờ đã không còn lối thoát, chỉ có thể lùi lại từng bước. Nhìn thấy nàng không còn khả năng chống cự, hắn ta tỏ ra thích thú, tiến lại gần như con mèo đùa với chuột.
Cho đến khi lưng Catherine chạm vào một cái cây lớn, không còn cách nào khác ngoài việc nhắm mắt lại, lặng lẽ chấp nhận số phận trước khi tiếng súng vang lên. Máu tươi từ vị trí viên đạn tuôn ra xối xả, viên đạn trúng vào điểm chí mạng, chỉ một phát súng đã cướp đi sinh mạng. Cơ thể của người bị bắn từ từ ngã xuống, đó là khi tên ác nhân chắn mất tầm nhìn của nàng mà ngã xuống, vị cứu tinh cầm súng xuất hiện trong tầm mắt của Catherine. Nàng chậm rãi mở mắt và nhìn rõ mọi thứ trước mặt. Người an toàn rồi. Một người đến đúng lúc và cứu nàng, giọng nói lạnh lùng, không bộc lộ cảm xúc, giữ khoảng cách đúng mực, như thể đó là điều mà cô ấy mong muốn. Mặc dù thở phào nhẹ nhõm vì thấy công chúa Catherine an toàn, nhưng cô không dám thể hiện cảm xúc, càng không dám tiến đến gần kiểm tra xem công chúa có bị thương hay không. Cô chỉ đơn giản hoàn thành nhiệm vụ của mình, dù công chúa có thể không cần sự giúp đỡ từ cô. Cô đứng vững ở tại vị trí của mình, kiềm chế cảm xúc và tâm tư. Khôn Ueyo, Catherine khẽ nói, như thể không muốn nói gì thêm. Nhưng Ueyo không bao giờ nghĩ rằng, trong khoảnh khắc ấy, sẽ có người vượt qua ranh giới của sự chuẩn mực. Và người đó, chính là Catherine. Nàng vì sợ hãi đã hoảng loạn lao đến ôm chặt lấy Ueyo, rõ ràng đã bị tình huống sống chết làm cho sợ hãi và bất lực. Còn Ueyo thì đứng yên, không biết phải phản ứng thế nào, chỉ có thể đứng đó, để công chúa cao quý ôm lấy mình, cho đến khi tâm trạng của nàng bình tĩnh lại. Giống như lúc này đây, cô chính là chỗ dựa duy nhất của công chúa. Cô thậm chí còn không dám nhấc tay lên, càng không dám ôm đáp lại hay an ủi công chúa cao quý. Chỉ có thể kiềm chế cảm xúc, đứng yên một cách không tự nhiên nhưng lại bất lực. Tôi, xin lỗi. Catherine nhận ra hành động của mình không đúng, vội vàng rời khỏi sự thân mật ấy, hạ cánh tay xuống hai bên người. Khi nàng nhận thấy sự ngượng ngùng và không thoải mái của Ueyo, nàng lập tức xin lỗi, giải thích về hành động bốc đồng của mình. Không sao, tôi hiểu, người chắc chắn đã rất sợ hãi, mới không thể kìm được mà ôm lấy tôi. Nhưng tôi không chỉ xin lỗi vì chuyện này. Ý người là gì, tôi có chút bối rối rồi. Tôi xin lỗi vì trước đây đã nói dối cô. Khôn Blue đã nói dối tôi chuyện gì? Lần đó tôi nói tôi không cần Khôn Ueyo nữa.